Công ty cổ phần Datiso được thành lập năm 2011 với tên gọi ban đầu là Trung tâm Điện máy DTS, hoạt động trong lĩnh vực sửa chữa và bảo dưỡng hệ thống máy cơ khí. Nhờ xuất phát điểm vững chắc về kỹ thuật, đến nay Datiso đã vươn mình lớn mạnh và trở thành một trong những đơn vị hàng đầu cung cấp các sản phẩm máy móc và thiết bị cơ khí. Hiện nay Datiso đang sở hữu kho xưởng hơn 1.000 m² tại 245 phố Thú Y, Hoài Đức, Hà Nội và hệ thống showroom trên toàn quốc để khách hàng dễ dàng tiếp cận với những sản phẩm máy cơ khí hiện đại mà Datiso cung cấp. Là đối tác chiến lược của hơn 50 nhà cung cấp quốc tế, Datiso không ngừng cập nhật những công nghệ mới, tiên tiến trên thế giới nhằm cung cấp kịp thời những sản phẩm ưu việt, chất lượng hơn hẳn sản phẩm cùng công năng trên thị trường